Top 5 cầu thủ lùn nhất thế giới. 5. Samuel Peterlee cao 1m57. 4. Zafan Ras Ankuari cao 1m57. 3. Marcin Garat cao 1m55. 2. Daniel Alberto Villanueva Barrios cao 1m54. Cuối cùng là cầu thủ thấp nhất, Anton Jose Xavier Gomez chỉ cao 1m54. Theo bạn Quang Hải, với Messi ai cao hơn?